ta cùng đứng dậy và nhìn về phía đằng sau, chúng ta cùng chào đón thạc sĩ bác sĩ Thái Nhân Sâm và người chia sẻ chương trình thành đường này chúng ta đầu đầu với họ đây là có ai con con cái trường hợp một tí là con nữa là Và xin mời quý vị ngồi ạ. Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn MC đẹp trai của chúng tôi đã. Vâng, và tôi muốn khi chúng ta vỗ tay, chúng ta cười một nụ cười thật tươi được không? Một nụ cười thật tươi và một tràng pháo tay thật lớn để bắt đầu chúng tôi nha. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị. Chúng ta biết ngày hôm nay là ngày gì không ạ? Ngày gì ạ? Ngày rằm tháng 7, ngày Vu Lan báo hiếu đúng không ạ? Có phải là chúng ta luôn luôn nghĩ rằng cái hành hiếu là một trong những cái hành quan trọng và lớn nhất của cuộc đời? Mà ngày hôm nay tôi biết được là tại sao cái ngày hôm nay là ngày rằm tháng 7, là cái ngày mà tất cả chúng ta đang tụ họp về cùng với tổ tiên, cùng với gia đình để thực hiện cái công việc báo hiếu. Nhưng mà chúng tôi lại vẫn tiếp tục cái chương trình này. Chúng ta vẫn ai ở đây đang còn may mắn đủ nhân duyên là còn bố mẹ ở trên cuộc đời này thì hãy giơ tay ạ. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị. Đó là một cái phước báo rất lớn, là đến ngày hôm nay chúng ta vẫn vinh dự được cài bông hồng bông hồng đỏ trên ve áo của chúng ta để có thể có thời gian chăm sóc và dưỡng dục bố mẹ. Và cái hành hiếu này thì chắc chắn có điều kiện thì chúng ta sẽ có tâm sự nhiều hơn. Nhưng ngày hôm nay tôi lại có thể chia sẻ cho quý vị một cái sự khác biệt mà hầu như người ta ít khi nói đến cái hành hiếu. Và hơn gần 60 năm cuộc đời cũng như 35 năm trong ngành y và ngành giáo dục, tôi mới ngộ ra được một điều. Một trong những cái việc báo hiếu vô cùng quan trọng, đó là làm thế nào để bố mẹ mình có thể được tự hào về mình. Làm thế nào để mình là một con người được khỏe mạnh cả thân, cả tâm, cả trí và linh hồn. Đó mới là cách chúng ta báo hiếu tốt nhất cho bố mẹ và cuộc đời này. Chúng ta có đồng ý cái điều này không ạ? Có đồng ý là chúng ta phải khỏe, tâm của chúng ta phải an, trí của chúng ta phải sáng suốt, tài chính của chúng ta phải thịnh vượng, thì khối đó chúng ta mới báo hiếu được cho bố mẹ mình, báo hiếu được cho cuộc đời này. Có phải vậy không ạ? Ngày hôm nay bác Sâm chỉ mong muốn đó là làm thế nào để chúng ta báo hiếu đúng nghĩa. Trước đây chúng ta cứ nghĩ rằng chúng ta phải nuôi cha nuôi mẹ, chúng ta phải cung cấp thế này. Nhưng liệu chúng ta không có sức khỏe có thể chăm được cho bố mẹ mình không? Nếu chúng ta không có tài chính, chúng ta có thể nuôi được, chăm sóc được bố mẹ, tổ tiên ông bà không? Không. Và sau khi bác sĩ Sâm đã học, đã ngấm tứ đại trọng ân, chúng ta đang nói tới là chúng ta phải báo hiếu tổ quốc, báo hiếu bố mẹ, báo hiếu thầy cô, báo hiếu bạn bè. Nhưng chưa bao giờ chúng ta nghĩ rằng chúng ta phải báo hiếu cho chính mình đúng nghĩa. Và có phải là chúng ta đang ngược đãi chính mình không ạ? Trong số tất cả chúng ta ngồi đây, ai đã từng nghĩ rằng mình phải báo hiếu cho chính mình mỗi ngày? Thì hãy giơ tay cho mọi người ngưỡng mộ một chút ạ. Rất là tuyệt vời, chúng ta hãy dành tràng vào tay cho tất cả những người đó. Và không phải những người đã giơ tay đâu, mà bác Sâm nghĩ rằng tất cả những người có mặt ngày hôm nay ở đây là chúng ta đang dành những cái gì tốt nhất cho chính mình, đang trả lại tất cả những cái gì tốt nhất cho chính mình. Có phải vậy không ạ? Có phải vậy không ạ? Vậy thì có nên dành cho chính chúng ta một tràng pháo tay vì điều đó không ạ? Và bác sĩ Sâm cũng muốn chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để cảm ơn
những người bạn đã giới thiệu cho mình cái chương trình này. Bởi vì nếu như không có những người bạn giới thiệu cho chương trình này thì chắc chắn mọi người cũng sẽ không biết được là ngày hôm nay có bác sĩ Sâm ở đây, đúng không ạ? Để chúng ta có được cái nhân duyên này, và bác sĩ Sâm cũng rất biết được rằng trong cuộc đời của chúng ta nó sẽ có hai thứ, đó là phước lực và nghiệp lực. Ngày hôm nay chúng ta có đủ nhân duyên ở đây là chắc chắn chúng ta đã có cái gì? Nhân duyên từ kiếp trước rồi. Chúng ta có tin điều này không? Có tin điều này không ạ? Dạ tin ạ. Phải có nhân duyên từ kiếp trước. Ngày hôm nay đúng cái ngày rằm tháng 7, ngày Vu Lan báo hiếu, là chúng ta có cái dịp để ngồi ở đây, để chúng ta quay trở về báo hiếu cho chính mình, và sau đó chúng ta báo hiếu cho bố mẹ, báo hiếu cho tổ tiên, báo hiếu cho tổ quốc này. Chúng ta có sẵn sàng làm điều đó không ạ? Dạ đồng ý. Đồng ý thì một tràng pháo tay thật lớn để chúng ta chắc là vâng. Và trước hết thì tôi cũng được xin phép tôi giới thiệu, mà năm nay gần 60 tuổi, 58 tuổi. Có được ạ? Như thế này có được không ạ? Quá được rồi ạ. Tôi trước đây là giảng viên của trường Đại học Y Dược Huế và đã có 35 năm công tác trong ngành y và trong ngành giáo dục. Và hiện nay thì tôi đang phụ trách Viện Nghiên cứu Y học sự sống, một cái viện đầu tiên của Việt Nam cũng như viện đầu tiên trên thế giới. Nếu sau này có đủ nhân duyên thì chúng ta có thể tìm hiểu sâu hơn, chúng ta có thể giao lưu hơn. Đó. Và tôi cũng là một người đã có hơn 10 năm ăn chay trường. Mà ngày hôm nay tôi đứng đây không phải chia sẻ với tư cách là một bác sĩ, mà tôi chia sẻ với tư cách một người đã trải nghiệm những giải pháp chăm sóc sức khỏe chủ động để có thể giúp cho quý vị trở thành người thầy thuốc tốt nhất của chính mình, để giúp cho quý vị không phụ thuộc vào bất kỳ ai. Chúng ta có mong muốn điều đó không ạ? Để giúp cho quý vị quản trị được sức khỏe của mình từ nay đến gì? Đến khi gì? Khi về với tổ tiên, chúng ta quản trị được điều đó. Và bác Sâm chỉ tặng quý vị một điều, đó là hãy sống khỏe mạnh, chết an lành và tái sinh đúng cách. Có ba cái cụm từ đó thôi. Sống thì phải gì? Khỏe mạnh. Chết thì phải gì? An lành, bình an ra đi thanh thản, và sẽ được tái sinh đúng theo mình mong muốn. Chúng ta có tin điều này không? Khoan vội tin, bởi vì tôi đã đi đâu mà biết mà tin đâu ạ. Nhưng những cái điều này ngày hôm nay bác sĩ Sâm chia sẻ với tư cách là một bác sĩ, một giảng viên đại học, với tư cách là một giám đốc của Viện Nghiên cứu Y học sự sống. Và những cái này là cái mà bác sĩ Sâm đã đúc rút kinh nghiệm và trải nghiệm suốt bao nhiêu năm qua. Thì hy vọng rằng những cái kiến thức này có thể giúp cho quý vị trở thành một người sống tốt hơn để báo hiếu cho chính mình, cho cuộc đời này. Và cũng mong là những cái gì mà phù hợp với chúng ta thì chúng ta hãy giữ lại. Còn nếu mà không phù hợp với chúng ta thì sau khi ra khỏi cửa trả lại cho bác sĩ Sâm, được không? Có được không ạ? Chứ đừng có nói là hôm đó nghe cái bác sĩ Sâm nói và bây giờ tôi làm theo thế này thế kia, được không ạ? Cái gì phù hợp với mình thì hãy gì? Hãy giữ lấy. Còn cái gì mà không phù hợp với chính mình thì hãy trả lại cho bác sĩ Sâm, được không ạ? Và ngày hôm nay thì bác sĩ Sâm biết được rằng trong cái hội trường này có rất nhiều vị là bác sĩ, có rất nhiều người có trình độ, có đẳng cấp trong xã hội. Nhưng thôi, chúng ta hãy gác lại tất cả những điều đó và hãy đến đây mở lòng mình ra để lắng nghe một chút, được không ạ? Bởi vì cái chương trình chỉ gói gọn trong vòng 1 tiếng thôi, cho nên rất là mong quý vị có cái gì đó thì hoan hỉ, được không ạ? Dạ. Vâng, một tràng pháo tay để chúng ta bắt đầu đã. Em chuyển lại cái trang đầu. Vâng, vậy thì ngày hôm nay bác sĩ Sâm sẽ chia sẻ cho tất cả chúng ta một cái chủ đề mà có thể nói trong thời gian vừa qua là một nỗi đau của rất rất nhiều người. Chúng ta vừa rồi đã chứng kiến gì ạ? Anh Hoàng Nam Tiến, một trong những người có thể nói là một nhân tài của Việt Nam, mà ra tuổi đời còn gì ạ? Rất
trẻ, đang ở độ tuổi chín của tất cả sự nghiệp, nhưng anh đã ra đi vì gì? Nhồi máu cơ tim cấp đột quỵ. Rồi chúng ta cũng vừa nghe Chủ tịch Hội đồng Quản trị của HACO, Hà Nội Computer, cũng đột tử khi mới có gì? 50 tuổi. Rồi chúng ta cũng vừa nghe một huấn luyện viên nổi tiếng của Việt Nam cũng đột tử khi đang tập bài kiểm tra sức khỏe. Và sát thủ đó mang tên đột tử do nhồi máu cơ tim. Vậy thì ngày hôm nay, bác Sâm với một tư cách đó là bác sĩ nội trú về tim mạch muốn chia sẻ cho quý vị hiểu được khái niệm thế nào là nhồi máu cơ tim, nguyên nhân nào gây nên nhồi máu cơ tim, những biểu hiện của nó như thế nào, và chúng ta điều trị giai đoạn cấp tính thì làm cái gì, và giai đoạn mãn tính ổn định về sau thì chúng ta phải làm cái gì để chúng ta có thể phòng ngừa được cái căn bệnh có thể nói là đáng sợ nhất hiện nay. Chúng ta sẵn sàng đón nhận những cái kiến thức này không ạ? Dạ. Vâng. Dạ. Thưa quý vị, theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2022 thì có 19,8 triệu người đột tử do bệnh tim mạch, và trong đó chỉ chiếm khoảng 32%. Có nghĩa là 10 người chết thì có 3 người chết do bệnh gì? Tim mạch rồi. Và ở Việt Nam thì sao ạ? Mỗi năm Việt Nam có 200.000 người tử vong do bệnh tim mạch, chiếm tới 33%. Như vậy là gì? Cứ có 10 người tử vong do tất cả mọi nguyên nhân thì tim mạch chiếm 1/3. Và trong lúc đó 85% liên quan đến hai kênh bệnh mà chúng ta đáng sợ nhất, đó là tai biến mạch máu não và đột quỵ, tử vong do đột tử do nhồi máu cơ tim. Chúng ta hơi đáng sợ không ạ? Có khủng khiếp không? Một năm có 200.000 người tử vong do bệnh lý tim mạch. Đây là những con số mà theo thống kê chúng ta biết nói. Và theo báo cáo thì hiện nay tỷ lệ đột tử do nhồi máu cơ tim cấp càng ngày càng có xu hướng giảm dần tuổi. Có nghĩa là trước đây là người ta nghe là gì? 60, 70 tuổi, nhưng bây giờ 40, 50 tuổi đã nghe đột tử do nhồi máu cơ tim. Và chúng ta cũng đã nghe một số thông tin là hậu quả của tiêm vaccine COVID, hậu quả của sóng điện tử, của sóng wifi, nó làm gia tăng tỷ lệ đột tử. Đây là những cái. Vậy thì chúng ta cần phải hiểu được khái niệm. Để chúng ta hiểu khái niệm nhồi máu cơ tim là gì? Là một căn bệnh mà vì một lý do gì đó cái mạch vành cung cấp nuôi dưỡng máu cho cơ tim đột nhiên bị tắc lại, và cơ tim không có máu để nuôi dưỡng nữa, gây nên gì? Tử vong, đột tử. Không có máu nuôi dưỡng gây tử vong nhanh chóng, là biến chứng nặng nề và liên quan đến lối sống căng thẳng, ít vận động, và đặc biệt đó là chế độ ăn không lành mạnh. Và hiện nay người ta nói căn bệnh này là một căn bệnh do lối sống. Và sắp tới thì Viện Y học Sự sống sẽ có một cái chủ đề, đó là những bệnh di truyền lối sống. Chúng ta thường nói là nghe nói là gì? Bệnh di truyền chỉ về gen. Nhưng mà hiện nay chúng ta đang có một căn bệnh, đó là di truyền lối sống. Và cái lối sống trong gia đình đó nó sẽ quyết định sức khỏe của cả đại gia đình. Và chúng ta biết được rằng cái căn bếp của chúng ta, cái người vợ, người mẹ trong gia đình sẽ quyết định sức khỏe của 3 thế hệ. Quyết định sức khỏe của bố mẹ mình, sức khỏe của mình, và quyết định sức khỏe của gì? Con của mình. Và chúng ta thường thấy trong một gia đình, ông bà bố mẹ mà bị tăng huyết áp, béo phì thì thường gia đình đó cũng sẽ có nhiều người giống như vậy. Đó là do gì? Lối sống. Đó. Vậy thì những nguyên nhân nào gây nên căn bệnh tim mạch và nhồi máu cơ tim thì chúng ta nhìn thấy cái sơ đồ này ạ. Đó là hút thuốc, đó là béo phì, đó là tăng huyết áp, đó là stress, đó là tăng cái mỡ máu, tăng huyết áp và những cái stress. Thì chúng ta hiểu nguyên nhân chính
gây nhồi máu cơ tim, đó là do tình trạng mạch vành bị xơ vữa hẹp do các mảng cholesterol mà ta gọi là mỡ xấu, nó bám dần ở trong thành mạch máu và tích tụ, sau đó nó cứ lớn dần gây nên tình trạng xơ vữa hẹp và cuối cùng nó tắc lại. Đây chính là nguyên nhân chính. Và chúng ta cứ tưởng tượng giống như ống nước của chúng ta ở nhà đấy. Khi chúng ta mới lắp cái ống nước thì khi chúng ta vặn cái vòi thì nó sẽ chạy rất là gì? Nhẹ nhàng, nó chảy rất là tốt. Nhưng sau một thời gian 1 năm, 2 năm, tất cả những chất bẩn nó cắn, nó bám lại ở trong cái vòi nước và chúng ta vặn ra nó chảy gì? Giọt và nó tắc lại. Nó là gây nên gì? Nhồi máu cơ tim. Như vậy chúng ta hiểu được cái nguyên nhân chính chưa? Nguyên nhân chính là do chất bẩn, mà chất bẩn đó chính là cholesterol, là thủ phạm hàng đầu. Đi kèm với đó là gì? Là tăng huyết áp, là gì? Rối loạn mỡ máu, hút thuốc lá, đái tháo đường, béo phì, tuổi cao, tiền sử gia đình. Và tất cả những cái này hiện nay người ta đang dùng một cái từ chung, đó là căn bệnh của lối sống. Và tất cả những cái bệnh này mang một cái từ chung, đó là hội chứng rối loạn chuyển hóa. Chúng ta đã nghe cái từ này chưa ạ? Rối loạn chuyển hóa. Rối loạn chuyển hóa mỡ gây nên tăng mỡ máu, rối loạn chuyển hóa đường gây nên tăng đường máu, rối loạn chuyển hóa axit uric gây nên gút, tăng axit uric, rối loạn. Tất cả những cái đó tạo thành một cái chung chứ không tách rời đâu ạ. Thường là những người xét nghiệm mà người ta hay nói là gì? Đi xét nghiệm về bác sĩ bảo là gì? Em có 3 cái cao và 1 cái thấp. Một là gì? Mỡ máu cao, đường máu cao, huyết áp cao. Nhưng có một cái là càng ngày càng tụt, là lương càng ngày càng tụt. Đúng không ạ? Hội chứng 3 cao và 1 gì? 1 thấp. Lương thì có phải là càng ngày càng tụt không? Mỡ máu thì càng ngày càng gì? Càng tăng, đường máu càng ngày càng tăng, huyết áp càng ngày càng tăng không? Và đó chính là nguyên nhân. Nhưng tất cả những cái này nó dẫn tới càng mạch máu càng ngày càng gì? Càng hẹp. Vậy thì cái tiến triển của bệnh đó là gì? Lúc đầu nó là gì? Hẹp. Hẹp lại đến một ngày đẹp trời tắc, và máu không được nuôi dưỡng cho cơ tim nữa, cơ tim bị hoại tử, và đó chính là nhồi máu cơ tim. Và khi nhồi máu cơ tim thì chúng ta thường hay nghe cái gì? Nghe cái gì ạ? Nghe cái gì? Khi nhồi máu cơ tim cấp vừa rồi chúng ta nghe cái gì? Nghe ò, cáo khó đúng không ạ? Sau một cơn đau tim đột ngột, mặc dù đồng chí đã được các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do gì? Bệnh quá nặng và đồng chí đã không thể gì? Qua khỏi, và đồng chí đã từ trần hồi, để lại niềm tiếc thương vô hạn. Có phải là như vậy không ạ? Có phải đây là tiến triển của một cái bệnh lý tim mạch không ạ? Vậy thì làm thế nào để chúng ta đừng để bị gì? Bị hẹp. Làm thế nào đừng để bị gì? Bị tắc. Và làm thế nào để đừng để bị hoại tử? Thì đây chính là 3 bước để chúng ta quản trị được bệnh lý sức khỏe của tim mạch. Đúng không ạ? Làm thế nào đừng để gì? Bị hẹp lại. Rồi, hẹp rồi thì đừng có để bị gì? Bị tắc. Mà tắc rồi thì tắc vừa vừa đó, chúng ta vẫn có thể cấp cứu được. Đừng để ò. Đúng không ạ? Đừng để cáo phó xảy ra. Đúng không? Đây, vậy thì tiến trình đấy ạ. Sau 20 đến 30 phút mà hình thành một cái cục máu đông tắc nghẽn thì có thể gây nên cái tế bào cơ tim ở vùng phía sau đó bị hoại tử. Cho nên đối với tất cả những trường hợp nhồi máu cơ tim cấp, thời gian là vàng. Nhận biết dấu hiệu như thế nào, xử trí như thế nào để có thể thông được cái mạch máu, đó là thời gian cấp cứu vô cùng quan trọng để chúng ta có thể cứu mình và cứu người. Được không ạ? Chỉ có 20 đến gì? 30 phút thôi. Cho nên thời gian là vàng, thời gian là cơ tim, thời gian là sự sống. Nhưng tốt nhất là đừng để những dấu hiệu này gì? Xảy ra. Đó. Vậy thì triệu chứng ạ. Ở đây
tất cả những người nào có biểu hiện bệnh lý tim mạch, những người nào lớn tuổi, ví dụ như tăng huyết áp, ví dụ như bị tiểu đường, ví dụ như hút thuốc lá nhiều, ví dụ như tăng mỡ máu, mà tự nhiên xuất hiện cơn đau thắt ngực. Thì cơn đau thắt ngực này chúng ta lưu ý này, thứ nhất là nó xuất hiện ở vùng trước ngực, thường xuất hiện sau khi gắng sức hoặc thường xuất hiện sau những xúc động mạnh. Ở đây không biết ai có biết ông chủ người đưa sầu riêng J6 từ Thái Lan về Việt Nam, người Đồng Nai không ạ? Ai có biết cái trường hợp này không? Ông là một trong những người đưa cái sầu riêng đầu tiên về Việt Nam nhân giống phát triển vào năm 2020 ông tổ chức cái chương trình lễ hội sầu riêng lần thứ nhất tại Ban Mơ Thuột. Đang trong quá trình phát biểu xúc động quá, ông lên cơn đau thắt ngực, nhồi máu cơ tim và đột tử khi đang đỉnh cao của sự nghiệp. Đây là cái cảnh báo. Vậy thì nó sẽ xuất hiện sau gắng sức, nó sẽ xuất hiện sau stress, sau một cái bức xúc hoặc là một cái gì đó. Cho nên người ta khuyên là cả những người có bệnh lý tăng huyết áp, tăng mỡ máu, tăng đường máu thì có một điều đó là tuyệt đối là phải gì? Phải gì? Phải buông bỏ. Đừng có bức xúc, chỉ cần một bức xúc thôi. Một đốm lửa sân có thể đốt cháy cả một rừng công đức, nhưng mà chưa biết đốt cháy cái gì, nhưng mà có thể đốt cháy chính mình rồi. Hiểu không ạ? Cho nên chỉ cần sân hận một chút thôi là ngay lập tức cái mạch vành này nó co thắt lại và nó đã hẹp rồi. Điều gì xảy ra khi nó là gì? Co thắt nữa thì điều gì xảy ra? Nhồi máu cơ tim. Đó. Vậy thì cơn đau thắt ngực có thể đau nhói hoặc là cảm giác nó nặng, nó tức ở cái vùng ngực này. Và người ta mô tả đôi khi có cảm giác như đau như dao đâm ở vùng trước ngực này. Đau nó có thể lan lên cổ, lên cằm và có thể lan ra cánh tay trái. Đây là cái đặc điểm của cơn đau ngực do nhồi máu cơ tim. Nhưng cái dấu hiệu quan trọng nhất đó là đi kèm với cơn đau là người bệnh cảm thấy hốt hoảng, cảm thấy vã mồ hôi, và đặc biệt có một dấu hiệu đó là dấu hiệu như bị choáng. Huyết áp tụt, vã mồ hôi, mạch nhanh, huyết áp hạ. Nếu như người nào tuổi cao có những nguyên nhân về tim mạch mà lại đau ngực cộng với dấu hiệu choáng thì chúng ta hãy coi chừng đó có thể là gì? Nhồi máu cơ tim. Như vậy cái dấu hiệu nhận biết chúng ta có thấy rõ là một là gì? Cơn đau ngực, đau thắt, đau đè nặng ở vùng ngực hoặc là đau nhói, có thể lan lên cổ, lan lên cằm và lan ra cánh tay. Thứ hai, cơn đau này xuất hiện sau gì? Gắng sức. Có thể là gắng sức về thể chất hoặc là gắng sức về gì? Tinh thần. Và thứ ba, kèm theo dấu hiệu choáng, vã mồ hôi, mạch nhanh, huyết áp gì? Tụt. Thì tất cả những trường hợp có biểu hiện như vậy chúng ta phải nghi ngờ có khả năng bị gì? Bị nhồi máu cơ tim. Để ngay lập tức chúng ta sẽ gì? Đưa bệnh nhân đến. Khi mà có những cái biến chứng xảy ra, loạn nhịp tim, suy tim, vỡ tim, choáng tim, nhồi máu cơ tim, thì đã có nhiều trường hợp, rất nhiều, giống như vận động viên vừa rồi một huấn luyện viên trong bài test kiểm tra thể lực để cấp lại chứng chỉ đã đột tử ngay trên sân. Đó, thì đây là những cái trường hợp có thể vỡ tim luôn, hoặc là có thể lên những cơn nhịp nhanh, có thể ngừng tim, mà chúng ta hay nghe một cái từ gọi là ngừng tim ngoài bệnh viện. Tức là đột tử xuống là gì? Ngừng tim rồi và không đưa kịp vào nữa. Mà tôi có một người thầy là giáo sư tiến sĩ Hoàng Trọng Thản, 62 tuổi, giảng viên, phó chủ nhiệm bộ môn nội của trường Đại học Y Dược Huế, 62 tuổi mà đột tử do nhồi máu cơ tim cấp mà không kịp đưa vào bệnh viện cấp cứu nữa. Chúng ta thấy gọi là ngừng tim ngoại viện. Đây là những cái biểu hiện mà rất là khủng khiếp. Vậy thì tiêu chuẩn để chuẩn đoán chúng ta thường dựa vào gì? Một là cơn đau thắt ngực, cơn đau ngực, người ta gọi là cơn đau tim. Thứ hai là kèm theo dấu hiệu choáng. Và thứ ba là các kết quả
Khi vào bệnh viện thì người ta sẽ đo điện tâm đồ, người ta sẽ xét nghiệm men tim, người ta sẽ chụp động mạch vành để người ta khẳng định là cái mạch vành đó có bị tắc ở chỗ nào đó hay không. Thì những cái này thuộc về gì ạ? Thuộc về bệnh viện, mà chúng ta chỉ cần nhớ cho bác sĩ Sâm đó là gì? Cơn đau thắt ngực kèm với dấu hiệu choáng, mệt, xỉu, vã mồ hôi, nhịp tim nhanh, đo huyết áp, thấy huyết áp tụt thì chúng ta phải cảnh giác mình đó có khả năng là bị gì ạ? Nhồi máu cơ tim. Còn những cái việc này là bệnh viện họ phải gì? Là xử trí. Đó. Vậy thì điện tâm đồ, đo men tim, siêu âm tim hoặc là chụp động mạch vành, đó là việc của gì? Của những người thầy thuốc. Còn việc của chúng ta, bác Sâm nhắc lại, đó là khi phát hiện một người lớn có những nguyên nhân như nghiện thuốc lá, như tăng mỡ máu, như đái tháo đường, như bị gút mà xuất hiện cơn đau gì? Đau ngực, đau nhói, đau thắt hoặc là cảm giác đè nặng ở vùng ngực kèm theo dấu hiệu choáng, mạch nhanh, huyết áp hạ, vã mồ hôi, bủn rủn chân tay, ngộp thở, thì hãy nhanh chóng gọi gì? Hãy nhanh chóng, việc của chúng ta là nhanh chóng gì? Nhanh chóng gọi cấp cứu để có thể đưa bệnh nhân tới những nơi đó. Vậy thì điều trị cấp cứu mục tiêu đó là tái thông cái động mạch vành càng sớm càng tốt để giảm tổn thương. Tức là khi mà tắc nghẽn rồi thì việc của chúng ta là giảm làm sao để lưu thông được cái tắc nghẽn đó. Đó, và gọi ngay cấp cứu này. Với chúng ta thì những người nào đó, khi mà chúng tôi thường khuyên tất cả những bệnh nhân mà có bệnh lý về mạch vành á, thường họ hay có cái tình trạng đau thắt ngực á, thì bao giờ cũng khuyên họ có một cái lọ xịt, gọi là xịt để giãn mạch vành. Thì chúng ta sẽ kiểm tra trong cái túi của họ, trong cái ba lô hoặc là trong cái gì họ có mang theo thuốc đi hay không. Tức là thường bọn tôi khi mà khuyên tư vấn cho những người bệnh nhân mà đã có dấu hiệu nguy cơ của bệnh mạch vành thì thường là trong túi có viên aspirin hoặc là viên gì hoặc là cái lọ xịt để giãn mạch vành. Thì ở nước ngoài thì bao giờ chúng ta thấy một trường hợp như vậy xỉu đó thì chúng ta nên kiểm tra trong cái túi đồ của họ có cái hộp xịt đó hay không, thì chúng ta sẽ xịt vào, hoặc là chúng ta có thể hướng dẫn cho họ lấy cái viên thuốc, có cái viên gọi là aspirin, là một trong những thuốc giảm đau chống đông máu có thể dùng được mà nó an toàn, không có tác dụng phụ trong những trường hợp đó. Đó. Rồi chúng ta gọi xe cấp cứu, rồi đến bệnh viện, rồi sau đó bệnh viện sẽ chuyển họ vào những cái đơn vị có khả năng xử trí cấp cứu mạch vành. Sau đó người ta sẽ sử dụng các biện pháp để can thiệp, có thể dùng thuốc giảm đau morphine, dùng thuốc giãn mạch vành, dùng thuốc aspirin, dùng thuốc hạ huyết áp, vân vân. Và gì? Sử dụng các cái thiết bị thì cái đó là thuộc về gì ạ? Thuộc về gì? Chuyên môn của các bác sĩ. Còn việc của chúng ta là nhanh chóng có thể gọi gì? Gọi cấp cứu. Hoặc là chúng ta sẽ hướng dẫn cho bệnh nhân nằm ở tư thế đầu hơi cao một chút, sau đó hướng dẫn cho bệnh nhân thở đều, hít thở đều đó, để cho bệnh nhân an tâm, và chúng ta sẽ hỗ trợ bệnh nhân tới gì? Tới bệnh viện đó. Còn những cái việc này là việc của ai ạ? Của các chuyên gia, rồi chúng ta không đi sâu vào những cái lĩnh vực này đó. Điều trị duy trì thì có thể dùng các cái thuốc gọi là thuốc chống đông máu, các cái thuốc hạ mỡ máu, các cái thuốc vân vân, thì cái đó là thuộc về lĩnh vực của các bác sĩ chuyên ngành. Giống như tôi trước đây là bác sĩ chuyên nội trú về tim mạch thì những cái này. Còn việc ngày hôm nay thì tôi muốn cùng với tất cả quý vị đi sâu vào lĩnh vực làm thế nào để phòng ngừa, làm thế nào để hạn chế và làm thế nào để duy trì cái sức khỏe tốt nhất bằng nền y học gì? Nền y học sự sống. Là một cái sự khác biệt để chúng ta hiểu được. Chúng ta phải gì? Chúng ta hiểu này, bệnh lý của cơ tim không phải là chỉ có là bệnh lý của tim, mà là bệnh lý của gì? Rối loạn chuyển hóa, bệnh của cảm xúc và bệnh của năng lượng sống. Và bệnh lý của cơ tim không phải chỉ đơn thuần là tim, mà là của thân, của tâm,
của trí và còn có cả linh hồn. Vậy thì ngày hôm nay tôi chia sẻ cho quý vị đây chính là cẩm nang 7 bước để chúng ta có thể thanh lọc và làm sạch mạch máu. Bởi vì chúng ta hiểu được rằng nhồi máu cơ tim chỉ là do tình trạng mạch máu đi hẹp và tắc lại thôi. Vậy thì câu hỏi của chúng ta đặt ra làm thế nào để mạch máu không bị hẹp và không bị gì? Tắc lại. Và đây chính là nhiệm vụ của chúng ta. Hãy dự phòng trước, đừng để cái tình trạng lúc nãy gì xảy ra. Vậy thì hệ thống mạch máu khỏe là nền tảng cho sức khỏe toàn diện. Và tôi giới thiệu cho quý vị cẩm nang 7 bước để thanh lọc, đào thải độc tố mạch máu, làm sạch mạch máu. Cái bước thứ nhất đó là thanh lọc bằng dinh dưỡng. Tôi biết được trong số tất cả chúng ta ngồi đây đang là những người thường xuyên sử dụng các phương pháp thực dưỡng, sử dụng các cái phương pháp ăn uống để làm thế nào để làm sạch mạch máu. Thì chúng ta có nhớ cho 2 thứ thôi. Một là hạn chế các loại mỡ xấu đưa vào cơ thể của chúng ta. Mà tôi hay dùng 2 chữ, đó là một là life food, là thức ăn cho sự sống, và 2 là diet food, là thức ăn của sự chết. Vậy thì mỡ xấu là các thực phẩm chiên rán, các đồ chế biến sẵn, các loại thịt đỏ quá mức, và những chất béo chuyển hóa là những chất mà nó sẽ gia tăng cholesterol xấu ở trong máu. Nó là nguyên nhân chính gây nên hẹp. Một mặt là chúng ta hạn chế tối đa những cái chất xấu này, và cái thứ hai là chúng ta đưa tất cả những cái chất tốt vào trong cơ thể. Và ngày hôm nay thì tôi chia sẻ cho quý vị một cái bữa ăn mà tất cả các chuyên gia tim mạch khuyến cáo nên sử dụng, đó là bữa ăn cầu vồng. Mọi người đã nghe cái từ này chưa ạ? Bữa ăn cầu vồng. Cầu vồng chúng ta thường nghĩ tới cái gì? 7 sắc cầu vồng, đúng không ạ? Và các nhà khoa học đã khuyến cáo, đặc biệt với những người bị rối loạn chuyển hóa, những người hẹp mạch vành, những người tăng mỡ máu, thì bữa ăn cầu vồng là một trong những biện pháp vô cùng tuyệt vời để có thể đảo ngược lại tình trạng nhồi máu cơ tim cũng như bệnh mạch vành. Mà chúng ta biết Tổng thống Mỹ Bill Clinton là một người đã áp dụng bữa ăn cầu vồng, bữa ăn tạo ra oxit nitric NO để tái thông mạch vành bị hẹp và tái lập tuần hoàn bàng hệ. Chúng ta hiểu là gì? Khi bị tắc lại thì làm thế nào để cho mạch máu nó rộng ra? Thứ hai, làm thế nào để có thể bắt cầu được cái chỗ tắc đó? Nó không đi được thì nó phải đi đường gì? Đường vòng. Một thực tế là khi mà chúng ta bị tắc đường thì có phải là chúng ta phải tìm đường vòng gì? Tìm đường vòng để chúng ta đi, đúng không ạ? Đi qua cái chỗ hẹp đó, đúng không ạ? Thì NO là một trong những giải pháp để giúp cho tái thông mạch vành cũng như tái tuần hoàn bàng hệ. Ngày hôm qua cái điều này rất là rõ ràng. Ngày hôm qua thì tôi đi từ Vũng Tàu về thành phố Hồ Chí Minh, đến ngay chỗ cái đầu vào cao tốc thì Google bảo là hiện nay đang cấm vào cao tốc, không thể đi được nữa. Và Google chỉ cho tôi quay ngược trở lại, vòng qua Nhơn Trạch, rồi sau đó lên cao tốc ở cái đoạn gì? Đoạn Nhơn Trạch. Có phải ông Google rất là thông minh không ạ? Và NO cũng là một hình thức như vậy. Các chỗ này thì chúng ta gì? Làm thế nào để thông chỗ khác? Vậy thì bữa ăn cầu vồng thì chúng ta hiểu được một cách rất đơn giản là thế này đấy ạ. Thực vật toàn phần, tươi sống, đa dạng, đủ màu sắc, đủ mùi vị, theo vùng miền và theo mùa. Đơn giản không ạ? Nhớ bữa ăn cầu vồng để tạo ra NO, để làm rộng mạch máu, chống hẹp mạch máu và tái tưới mạch vành là thực vật toàn phần, tươi sống,
đa dạng, đủ màu và đủ mùi. Đó là những thực phẩm tạo ra những hóa chất thực vật, người ta gọi là phytochemical, những hóa chất thực vật để chống oxy hóa mạch máu, để chống hẹp mạch máu và tái tưới mạch máu. Vậy thì đơn giản không ạ? Chúng ta thường hay ăn kiểu gì? Salad. Salad là một trong những cái bữa ăn vô cùng tuyệt vời để có thể giúp cho tất cả những bệnh nhân hẹp mạch vành quay trở về được cuộc sống bình thường nhờ chế độ này. Và mọi người có thể lên Google tra, đó là bữa ăn tạo NO mà Tổng thống Mỹ Bill Clinton đã từng áp dụng. Vậy thì Tổng thống Mỹ áp dụng thì chúng ta có nên áp dụng không? Và hãy thử đi ạ. Cái này mọi người hãy thử chứng minh. Và cái điều này nó vi diệu hơn rất nhiều loại thuốc hạ mỡ máu hiện nay. Đó, như vậy là gì? Cung cấp rất là nhiều các cái chất NO này, cái này để chống oxy hóa, chống viêm và làm chậm tiến triển. Vậy thì cái bữa ăn này có đơn giản không ạ? Có làm được không ạ? Hãy thử trải nghiệm điều chỉnh chế độ ăn của chúng ta, hạn chế tối đa từ động vật, hạn chế đường tinh luyện, hạn chế chiên, hạn chế rán, hạn chế nướng. Chúng ta có biết là khi mà chúng ta nướng các loại thịt á, có mùi gì không? Mùi gì? Mùi rất thơm. Đó là nó biến đổi protein thành các amin vòng. Và cái mùi đó làm cho chúng ta không cưỡng lại được. Cho nên tại sao trao chúng ta là gì, là sướng cái miệng thì khổ cái gì? Khổ cái tim. Sướng cái miệng thì làm cho cái tim là gì? Khổ đau. Đúng không ạ? Có đau không? Có khổ không? Chết hay có khổ không? Đó. Vợ thì người ta xài mà con thì người ta sai. Có đúng không? Tất cả những người đang trẻ như vậy, tiền nhiều như vậy thì gì? Người khác thôi. Đúng không ạ? Mà con thì người khác gì? Sai. Con nên đừng bao giờ để điều đó có thể xảy ra. Hãy yêu thương lại chính mình và hãy yêu thương lại trái tim của mình. Và ngày hôm nay hãy hiểu một chút để báo hiếu cho trái tim của mình. Được không ạ? Một thực tế là chúng ta không yêu thương trái tim này mà lại đang mỗi ngày làm cho trái tim của mình tan vỡ. Có không? Đang đối xử tàn nhẫn đúng không ạ? Vậy có nên quay trở về cảm ơn không? Một trong những phương pháp mà khi này chúng ta phải biết đó. Thì bữa ăn này chúng ta có làm được không ạ? Màu đỏ này, màu cam này, màu xanh này, màu tím này, màu trắng. Như vậy là gì? Nhiều màu sắc, nhiều mùi vị mà chúng ta có thể kiếm được. Nhưng nên nhớ là gì? Ở vùng nào thì nên sử dụng ở cái vùng đó. Tốt hơn là chúng ta mang từ gì? Từ xa về. Chúng ta đang có một cái tình trạng là chúng ta đây xính gì? Xính ngoại. Đúng không ạ? Nhưng ở đâu thì tất cả cỏ cây hoa lá xung quanh chúng ta mới là vị thuốc tuyệt vời nhất với chúng ta nha. Chúng ta đã còn bán anh em xa để mua láng giềng gần. Tại sao bây giờ là chúng ta lại mua những cái loài ở đâu nó không phù hợp nha. Không phù hợp. Ví dụ như những loại thực phẩm ở ngoài rất đẹp từ châu Âu, châu Mỹ về, nó không phù hợp với người Việt Nam đâu. Chúng ta hiểu không ạ? Trong lúc đó nó quá đắt tiền. Đây là cái điều mà gì chúng ta sẽ lựa chọn đó. Rồi, cái thứ 3 đó là nước chữa lành. Thưa quý vị, cả nhà đã bao giờ nghe cái từ nước chữa lành chưa? Có chưa? Chúng ta có 4 loại nước. Một là nước bẩn, 2 là nước sạch, 3 là nước tốt và 4 là nước chữa lành. Vậy thì nước chữa lành như thế nào? Thì sau cái phần chia sẻ của tôi, chúng ta sẽ được nghe một chuyên gia nói sâu về như thế nào là nước chữa lành. Được không ạ?
Như thế nào để giúp cho cái nước đó có thể làm sạch được mạch máu, giúp cho trẻ hóa tế bào và giúp cho loại bỏ độc tố ở trong mạch máu? Chúng ta có sẵn sàng lắng nghe cái chương trình chia sẻ tuyệt vời này không? Có thêm một tràng vào tay để chúng ta tí nữa chúng ta sẽ biết được như thế nào là nước chữa lành. Và có một điều nữa, thì sắp tới Viện Y học Sự sống sẽ xuất bản một cuốn sách, đó là Nhìn ăn khoa học. Thì tất cả những bệnh nhân bị bệnh tim mạch trong giai đoạn cấp tính, bác sĩ Sâm có một lời khuyên là không đưa các loại thực phẩm từ bên ngoài vào trong giai đoạn cấp tính. Điều này có rất là nhiều người sẽ phản đối. Nhưng sau này chúng ta sẽ hiểu một cái câu mà hôm trước có bác sĩ Sâm có chia sẻ là gì? Đói thì rau, mặt đau thì nhịn, là một trong những phương pháp hạ mỡ máu nhanh nhất trong giai đoạn cấp. Và chúng ta hãy để cái cơ thể tự sửa chữa, tự phục hồi cái tổn thương đã nha. Và chúng ta chỉ cung cấp những cái gì thực sự cần thiết cho cơ thể, đó là vitamin, đó là khoáng chất, đó là nước thôi. Còn tất cả những cái đa chất chúng ta sẽ tạm thời gì ngừng lại, chứ không phải là đang gì. Có rất là nhiều người ăn không nuốt nổi, thở không nuốt, ăn vào một tí rất là tức rồi mà vẫn ép cho bệnh nhân ăn. Chúng ta hiểu cái điều này không ạ? Nha. Thì em ơi cho thầy lại cái. Chúng ta dành một tràng pháo tay cho chương trình sáng được. Vâng. Thứ hai là bước thứ hai là thanh lọc đào thải độc tố bằng vận động. Sống là động mà không động là gì? Là đai. Vậy thì chúng ta phải hiểu được này, máu trong cơ thể của chúng ta muốn lưu thông được thì nó có 3 cái cơ quan nó đảm nhận. Một là cái tim để bơm máu đi và hút máu về, ta gọi là cái tim là cái bơm. Cái thứ hai là cái gì ạ? Cái phổi. Phổi là cơ quan gì? Cái bơm trợ lực cho tim. Tức là khi mà chúng ta hít vào thật sâu thì cái cơ hoành nó hạ xuống và cái áp lực ở trong cái buồng phổi này trở nên âm tính và nó sẽ hút máu trở về. Còn khi chúng ta thở ra thì chúng ta đẩy cái cơ hoành ngược lên trong, cái áp lực ở trong buồng phổi này nó tăng lên và nó sẽ đẩy máu từ gì? Từ lồng ngực đi. Thì cái phổi hô hấp đó chính là cái bơm trợ lực thứ nhất. Cho nên trong đông y chúng ta hay dùng một cái từ là gì? Khí dẫn huyết. Khí huyết lưu thông, khí có thông thì huyết mới thông. Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Cái thứ ba là vận động. Cơ của chúng ta khi chúng ta co bóp, chúng ta hiểu khi chúng ta co bóp là nó tác động ép vào các mạch máu để cho máu được lưu thông. Cho nên cái co bóp cơ của chúng ta đó là cái bơm trợ lực thứ hai. Như vậy để lưu thông được bắt buộc tim phải hoạt động gì? Tốt, phổi phải thở tốt và vận động phải gì? Phải tốt. Chúng ta hiểu cái ý nghĩa này không ạ? Cho nên là bắt buộc chúng ta phải gì? Vận động thì nó mới lưu thông được. Đó. Thì chúng ta có thể tập aerobic, chúng ta có thể tập khí công, tập yoga, thiền, vân vân. Tất cả những phương pháp này. Và nhớ cho bác Sâm một câu thôi. Dùng tâm để điều ý, dùng ý để điều khí và dùng khí để điều huyết. Được chưa? Hiện nay đa số chúng ta tập là mới tập gì ạ? Tập gì? Tập vận động thôi. Có 3 thứ để đảm bảo cho khí huyết lưu thông, đó là tâm lực, khí lực và thể lực. Chúng ta nhớ ạ, tâm lực, khí lực và thể lực. Chỉ có khi nào 3 thứ đó nó phối hợp với nhau chặt chẽ thì khi đó chúng ta mới có thể vận động, thở, đi lại một cách ổn định. Nhưng hiện nay đa số chúng ta lại đang chủ yếu là tập gì? Tập gì ạ? Thể lực. Và đôi khi lại đang còn quá lên nữa, tập quá lên nữa mà chúng ta không lường được sức mình.
đã có những cái đội tử, đã có những runner, tức là những cái siêu cầu thủ đạp xe đạp, có những cầu thủ chạy bộ đã đột tử ngay trên gì đường đua, tức là bị gắng sức quá mức. Đó, vậy chúng ta phải lưu ý là gì? Tâm lực, khí lực và thể lực. Đó, chúng ta hiểu cái điều này. Thứ ba là thanh lọc bằng các liệu pháp tự nhiên. Thưa với quý vị, đây có thể là một trong những thứ mà chúng ta đã lãng phí lớn nhất. Thường cái gì mà rẻ nhất, cái gì mà cho không thì chúng ta lại thường gì? Coi thường nó. Đúng không ạ? Không khí chúng ta có coi thường không? Nước chúng ta có coi thường không? Rồi, nhưng ánh nắng mặt trời là một trong những phương pháp vi diệu để chúng ta tăng cường khả năng miễn dịch của cơ thể, để chúng ta tăng cường cái hormone melatonin để điều chỉnh lại cái đồng hồ sinh học của chúng ta. Nó rất tuyệt vời. Ở đây có ai có cái thói quen là tắm nắng buổi sáng không? Em có thể đọc được thấy. Rất là tuyệt vời. Có ai có thói quen mở sáng nhìn vào ánh mặt trời yêu thương không? Rất là tuyệt vời. Hãy nhìn mặt trời mà không thấy chói lóa. Quan sát thiền mặt trời và tắm nắng buổi sáng vi diệu. Thứ hai là tiếp đất. Ở đây có ai thường xuyên là đi chân đất không? Đi chân trần không? Rất là tuyệt vời. Những người này đi trước sân. Hãy đi chân trần nhiều nhất có thể để chúng ta kích hoạt tất cả những cái huyệt vị ở dưới lòng bàn chân. Thứ hai nữa là để làm ấm lòng bàn chân. Một thực tế chúng ta lại chi? Rất nhiều người sợ lạnh và chúng ta lại đi tất và chúng ta lại đi giày thì cái chân của chúng ta mãi mãi sẽ bị lạnh. Nhưng nếu những ai mà bị lạnh thì hãy cởi tất, cởi dép ra, đi chân trần nhiều nhất có thể. Cởi tất là cởi hết luôn hả bác sĩ? Cởi hết luôn. Và có một điều tuyệt vời, đó là khi chúng ta đi chân trần là một trong những cách mà chúng ta quay trở về với đất mẹ, quay trở về để chúng ta loại bỏ cái điện tích dư thừa do nhiễm sóng điện tử. Vậy thì hiện nay chúng ta đang bị có nhiễm sóng điện tử khủng khiếp không ạ? Sử dụng điện thoại có nhiều không? Các cái thiết bị điện tử có nhiều không? Nhiều. Chúng ta có cái đầu có ngơ không? Có. Đơ lắc lắc. Đơ đúng không ạ? Đơ luôn. Tức là giống như kiểu mà một cái máy điện thoại mà chúng ta xài nhiều thì đơ máy á, thì cái đầu của chúng ta cũng vậy, bởi vì chúng ta đang bị ô nhiễm sóng điện tử một cách khủng khiếp. Vậy thì chúng ta một cách đó là chúng ta tiếp đất càng nhiều càng tốt. Thứ hai là chúng ta tắm biển hoặc là tắm bồn càng nhiều càng tốt để loại bỏ sóng điện tử dư thừa. Và hôm sau nếu có đủ nhân duyên thì bác sĩ Sâm sẽ chuyển ra cho tất cả quý vị một mô hình, đó là trải nghiệm thiền chôn cát. Ở đây là ai trải nghiệm cái này rồi? Thiền chôn cát. Chôn mặt biển, chôn cát biển. Có tuyệt vời không ạ? Thanh lọc đào thải độc tố thân tâm bằng thiền chôn cát. Và vi diệu nha. Khi nào hy vọng thì sắp tới thầy Trâm sẽ có cái chương trình tổ chức retreat ở Vũng Tàu. Ai sẵn sàng đi thanh lọc đào thải độc tố và trải nghiệm thiền chôn cát. Đó, rồi tắm rừng. Có ai sẵn sàng tắm rừng không? Đã bao giờ tắm rừng, biết tắm rừng chưa? Nó vô cùng vi diệu. Sắp tới hy vọng chúng ta sẽ có mặt tại Phú Quốc. Hiện nay thì Chủ tịch Trần Thị Nguyên đang có một khu đất 5.000 m² để chuẩn bị triển khai một cái trung tâm chữa lành để mời quý vị ra đó được tắm rừng, mời quý vị được gì? Được trải nghiệm biển, được trải nghiệm suối. Nó vô cùng vi diệu để giúp cho chúng ta có thể chữa lành được mọi nỗi khổ niềm đau. Được không ạ? Rất là tuyệt vời đó. Rồi, bước thứ 4 là thanh lọc bằng gì? Thảo dược và các loại thực phẩm chức năng. Hiện nay chúng ta đang có rất nhiều thảo dược mà có thể có những tác dụng vi diệu, nhưng chúng ta lại đang coi thường nó. Việt Nam chúng ta hiện nay theo điều tra thì hơn 5.000 loài thảo dược vô cùng quý hiếm. Và Viện Y học Sự sống thì đang làm dự án, đó là gì? Bảo tồn phát triển nguồn dược liệu quý hiếm của Việt Nam. Ai sẵn sàng đồng hành với GEM để làm cái dự án này ạ? Bảo tồn và phát triển nguồn gen quý hiếm về thảo dược.
rất nhiều thứ. Này, tỏi này, tốt không? Rất tốt cho tim mạch. Gừng có tốt không? Nghệ có tốt không? Trà xanh có tốt không? Nhưng loại này rẻ hay đắt? Nhưng chúng ta đang coi thường nó. Nhưng mọi người hãy về sử dụng tỏi, mọi người hãy sử dụng trà xanh, mọi người hãy sử dụng nghệ, gừng là những loại gia vị thường xuyên nhưng có tác dụng chống oxy hóa, có tác dụng làm giảm tình trạng xơ vữa mạch máu. Rồi chúng ta có thể sử dụng omega 3 có trong gì? Dầu cá này, hạt lanh, ốc chó, giúp làm mềm mảng xơ vữa. Và chúng ta có thể sử dụng các loại thảo dược quý. Đặc biệt hiện nay chúng ta có gì? Có sâm ngọc linh. Ở đây là ai đã sử dụng sâm ngọc linh rồi? Sâm ngọc linh hiện nay theo cái nghiên cứu và đánh giá thì sâm ngọc linh có hàm lượng saponin vào loại hàng đầu của thế giới. Và chúng ta đang có một quốc bảo. Và sắp tới thì bác sĩ Sâm cùng Viện Y học Sự sống đang có dự án, đó là thành lập Viện Bảo tàng Sống Sâm Ngọc Linh tại đảo Ngọc Phú Quốc, để có thể lan tỏa cái giá trị của sâm ngọc linh cho cộng đồng người Việt Nam, cũng như lan tỏa ra toàn thế giới biết được rằng Việt Nam đang có một loại sâm tuyệt vời. Đúng không ạ? Và mọi người có biết là tại sao bác sĩ tên là gì không ạ? Thái Cũng là nhân sâm, nhưng mà lại là thái đi, chứ không phải là để cả củ. Bác Sâm cũng không biết được là sau này thì có mấy người vị thầy mới nói là gì, cái tên của con nó cũng sẽ gắn liền với gì, cái cuộc đời và sự nghiệp của con. Mọi người có tin điều này không ạ? Yeah. Bác Sâm lúc đầu thì không tin đâu. Bác Sâm cũng không biết được là tại sao bác sĩ Sâm có tên là Thái Nhân Sâm. Nhưng bác Sâm trước đây là bác sĩ nội trú chuyên về tim mạch, can thiệp mạch ở Bệnh viện Trung ương Huế. Nhưng mà cái trời xe đất đuổi thế nào, bây giờ lại là quay trở về nghiên cứu các loài thảo dược, cỏ cây, hoa lá và nghiên cứu các phương pháp thuận tự nhiên. Thì chắc là cái tên của mình nó cũng gì? Cũng vậy, đúng không ạ? Cho nên cảm ơn bố mẹ đã đặt cho tên cho mình để mình xoay vần cuộc đời. Từ bác sĩ Tây Y chuyển sang bác sĩ gì? Bác sĩ cùi bắp, cỏ cây, hoa lá, đúng không ạ? Cũng là thảo dược, đúng không ạ? Đó, thì Việt Nam đang có những cái dự án này. Và làm thế nào để chúng ta có thể biến được tất cả những loài thảo dược của Việt Nam hay đến được với người dân Việt Nam. Chúng ta đang có một cái lãng phí vô cùng, đó là chúng ta xuất khẩu tất cả những loài thảo dược xuất thô sang các nước và sau đó bỏ ra một lượng tiền rất lớn để mua về các sản phẩm chiết xuất từ các loại tinh chất của chúng ta. Và chúng ta đang lãng phí một nguồn tài nguyên mà tất cả các nước, khi bác Sâm đi Nhật Bản, đi Hàn Quốc, tất cả những cái vùng đó không hề có những cái cây như chúng ta đâu. Dầu thông đỏ của Hàn Quốc chúng ta có biết được là họ nhập từ đâu không? Nhập nguyên liệu từ Việt Nam. Dầu thông đỏ của Hàn Quốc nhập rất nhiều nguyên liệu từ Việt Nam, sau đó họ về chiết xuất, sản xuất và bán cho người Việt Nam nhiều nhất. Người nào đi Hàn Quốc về không mua dầu thông đỏ thì đúng không ạ? Nhưng mà gì? Đó lại là nguyên liệu mua của Việt Nam rất rất nhiều. Là một thực tế. Vậy thì chúng ta có nên sau này chúng ta sẽ gì? Bảo tồn, phát triển nguồn dược liệu quý hiếm của Việt Nam để chăm sóc cho chúng ta không ạ? Yeah. Nam dược trị nam nhân là một triết lý vô cùng tuyệt vời, mà nếu chúng ta thấu hiểu được điều này, chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ được sức khỏe của mình với một cái rừng dược liệu quý hiếm như Việt Nam. Và chúng ta có sẵn sàng làm sao để chúng ta có thể kêu gọi tất cả những người lớn tuổi trên thế giới về Việt Nam chữa lành không? Đó mới là nhiệm vụ của chúng ta trong tương lai. Hãy mang những người Việt Nam xa hương về để chúng ta chăm sóc cho họ. Và Viện Nghiên cứu Y học Sự sống mà Chủ tịch Trần Định Nguyên sắp tới sẽ có chuyến công tác tại châu Âu để làm việc, và sẽ có nhận cái nguồn quỹ để có thể xây dựng các trung tâm chăm sóc sức khỏe người cao tuổi, để mời những người cao tuổi, những Việt kiều ở nước ngoài về Việt Nam để được chữa lành. Chúng ta có biết người cao tuổi ở nước ngoài họ có cái vấn nạn gì không ạ? Cô đơn là nỗi khủng khiếp nhất. Thứ hai
là thời tiết vô cùng gì? Khắc nghiệt. Và thứ ba là đồ ăn nó không bao giờ ngon như ở Việt Nam hết. Cho nên sắp tới chúng ta sẽ có những trung tâm chăm sóc sức khỏe người cao tuổi đạt trình độ của quốc tế để chúng ta mời gọi những người đã một đời tha hương vất vả rồi hãy quay về để con em của Việt Nam chăm sóc về mặt tinh thần, chăm sóc bằng những cái bữa ăn rất ngon, chăm sóc bằng những loại thảo dược tuyệt vời và buôn chuyện với họ, có được không ạ? Người nước ngoài họ cô đơn và khi mà một điều dưỡng họ đi chăm sóc họ chỉ làm đúng nhiệm vụ của họ thôi, còn ngoài ra không tâm sự, không buôn chuyện như ở Việt Nam. Chúng ta lắm chuyện một tí nhưng mà chúng ta lại gì? Cảm thấy có sự gì? Kết nối, được không ạ? Người già không cần gì đâu, chỉ cần một người ngồi đó để lắng nghe họ nói thôi, đó là họ đã hạnh phúc rồi, được không ạ? Cho nên chúng ta có sẵn sàng cùng đồng hành với viện, với GEM về dự án đó là triển khai các trung tâm chữa lành, các trung tâm chăm sóc sức khỏe để mời gọi họ về không ạ? Họ về chúng ta giúp cho họ có sức khỏe và chúng ta có gì? Chúng ta có gì? Chúng ta có tiền đô. Không, thật sự đó, chứ không đùa đâu ạ. Ok, ai muốn đồng hành cái dự án này thì giơ tay. Vâng, nhờ IT chụp cho thầy một bức ảnh này là những người này sau này sẽ đồng hành với dự án. Đó là trung tâm chăm sóc sức khỏe người cao tuổi để mời gọi những người ở nước ngoài về để chúng ta có thể hỗ trợ chăm sóc cho. Rồi, nhờ IT chụp cho thầy một bức ảnh và gửi cho chủ tịch là những người này sẵn sàng đồng hành với chủ tịch ra. Ok, rất là tuyệt vời, cảm ơn cả nhà. Và chưa nói ai, nhưng chúng ta có muốn là sau này chúng ta sẽ có một nơi để chúng ta được tu tập, một nơi để chúng ta được hưởng thụ cuộc sống, mà một nơi để chúng ta chăm sóc mọi người không ạ? Có muốn có một nơi như vậy không ạ? Và chúng tôi đang làm tất cả vì điều đó cho quý vị. Chúng tôi đang có chuẩn bị triển khai cái trung tâm ở Phú Quốc rồi. Nơi đó là nơi thuộc về quý vị, được sống, được tu tập, được phụng sự và được giúp đỡ mọi người. GEM đang làm tất cả những điều đó cho quý vị, được không? Tuyệt vời quá. Ok, tuyệt vời, cho một tràng pháo tay thật lớn ạ. Bước thứ 5, thanh lọc thân tâm trí. Chúng ta phải thanh lọc gì? Thải độc trong tâm. Tham có không? Sân có không? Si có không? Mạn có không? Nghi có không? Và sau cái buổi này, nếu như ai đó có hỏi là mày đi cái thương dự cái chương trình đó có được gì không, bảo tao chả được cái gì cả, nhưng tao mất đi rất nhiều thứ. Đó là tao mất đi tham, tao mất đi sân, tao mất đi si rồi. Sau cái chương trình này tao không được cái gì cả, mà tao đi mất đi những cái gì xấu xa nhất của tao để lại cái hội trường này, tao không nâng về, có được không? Bác sĩ Sâm chỉ muốn là chúng ta không thêm vào cái gì cả, mà hãy gì? Buông và bỏ bớt đi, được không ạ? Rồi, thải độc trong trí, đó là hãy loại bỏ những thông tin tiêu cực, hãy loại bỏ những thông tin không đúng, hãy loại bỏ những thông tin rác ra khỏi cái đầu của mình, được không ạ? Một thời đại hiện nay chúng ta đang đầy rẫy về kiến thức nhưng chúng ta đang thiếu về trí tuệ. Và thưa với quý vị, một căn bệnh hiện nay đang là một nỗi đau của xã hội, đó là căn bệnh suy dinh dưỡng tâm trí. Đã bao giờ chúng ta nghe cái này chưa ạ? Suy dinh dưỡng tâm trí. Trí tuệ của chúng ta đầy kiến thức nhưng lại thiếu trí tuệ. Chúng ta đầy rẫy các mối kết nối với ngoài xã hội, có hàng trăm ngàn follow nhưng một mối quan hệ chân tình cũng không có. Có không? Bây giờ ngửa tay mà vay tiền thì biết thằng nào là bạn, thằng nào là điện thoại hiện nay của bạn ngoài vùng gì? Phủ sóng, không liên lạc được, có không? Chúng ta có phải là chúng ta kết nối rất là nhiều không ạ? Nhưng có những mối chân tình không? Rất khó. Cho nên căn bệnh suy dinh dưỡng tâm trí. Và một thứ nữa mà bác Trâm cũng muốn, đó là
không phải tự nhiên một người nào bị cái bệnh nào đó đâu. Một người nào đó bị một cái bệnh gì đó mà hiện tại mình đang mắc không phải là tự nhiên, mà đó là kết quả của chúng ta đã gieo trong kiếp này, mà không những trong kiếp này còn vô lượng kiếp nữa. Chúng ta có tin điều này không? Tin hay không không quan trọng. Điều quan trọng là cái gì giúp cho quý vị tốt hơn mà thôi. Bởi vì khi bác Sâm nói cái chuyện này, tại sao một ông bác sĩ viện trưởng viện nghiên cứu y học sự sống lại nói chuyện nghiệp, thì bác Sâm chỉ biết được rằng tin hay không tùy thuộc vào quý vị. Tin hay không, đúng hay sai không quan trọng, nhưng chúng ta hiểu được rằng bệnh của chúng ta hiện nay đang mắc phải không phải là tự nhiên, mà là quá trình tích lũy những thói hư tật xấu của mình trong suốt cả kiếp này và còn nhiều kiếp trước nữa. Cho nên một thứ mà bác Sâm muốn đó là chúng ta hãy giúp cho họ hiểu để giải nghiệp xấu đi. Bỏ cái nghiệp xấu đi không phải đơn giản đâu. Tại sao người ta nói là gì? Phúc chủ mạnh thầy. Tại sao hai người bị bệnh giống nhau mà có người khỏi nhanh, có người khỏi chậm, có người khỏi ít và thậm chí có người không khỏi? Thì có phải là do người thầy thuốc không? Do cái gì? Do chính mình, do nghiệp của mình, do phước của mình. Cho nên sau này bác Sâm mới hiểu ra một điều. Có 3 cấp độ của một người thầy thuốc. Cấp độ thấp nhất là người bác sĩ chữa bệnh. Cấp độ cao hơn đó là người thầy thuốc chữa lành. Không những chữa cho họ cái phần thân mà còn chữa lành cho họ cả phần tâm, phần trí và phần linh hồn. Nhưng cao nhất của một người thầy thuốc là giúp cho người ta khai sáng và đồng hành cùng họ. Bởi vì nếu như họ không hiểu ra, không ngộ ra để thay đổi mọi thói hư tật xấu thì chúng ta không thể giúp được họ. Bác Sâm nói một câu rất là đơn giản thôi. Bệnh, tật. Bệnh là kết quả, còn tật chính là tất cả thói hư tật xấu trong chính cuộc đời của mình. Cho nên muốn hết bệnh chỉ cần bỏ gì? Bỏ tật, có đơn giản không ạ? Mà tật đó chính là thân, khẩu, ý của mình mà thôi. Được không ạ? Vậy thì sau này khi một người bệnh nào đó bắt buộc chúng ta phải giúp cho họ thấu hiểu để họ chuyển bớt gì? Bỏ đi những cái thói hư tật xấu, thay đổi bằng thói quen tốt, thì chắc chắn là chúng ta phải gì? Giúp họ được. Được không ạ? Chúng ta có thể trở thành những người thầy thuốc khai sáng cho người khác không ạ? Không phải là bác sĩ, nhưng chúng ta có thể giúp cho một người nào đó ngộ ra để gì? Để thay đổi. Chúng ta có sẵn sàng làm điều này không ạ? Có thì một tràng vào tay thật lớn ra. Và bước thứ 6 là hỗ trợ các phương pháp Tây y. Tất cả những trường hợp lọc máu, suy thận này, hoặc là can thiệp mạch máu, vân vân, thì tất cả những cái này là Tây y họ sẽ giúp cho chúng ta can thiệp, chúng ta sẽ không động vào được cái này nữa. Việc đấy là việc của gì? Các chuyên gia, được không ạ? Cần phải bắt buộc những trường hợp nào cấp cứu mà không nong là chết thì bắt buộc chúng ta phải gì? Phải nong, phải can thiệp, được không ạ? Và việc này là việc chỉ định của gì ạ? Của bác sĩ. Đó. Vậy thì bước 7, nguyên tắc chung này, phòng bệnh hơn chữa bệnh. Phòng bệnh hơn chữa bệnh, kết hợp Đông Tây y và chăm sóc toàn diện. Và nền y học sự sống cũng hướng tới chăm sóc toàn diện cả thân, cả tâm, cả trí, cả linh hồn. Và hãy chăm sóc mình khi chưa bị bệnh. Đừng có để bị bệnh ra, bởi vì như vậy nó là giải quyết cái hậu quả thôi. Đó. Và các bài luyện tập thì sau này chúng ta nhớ là tất cả những cái bệnh nhân mà bị thì bắt buộc chúng ta phải có một chế độ luyện tập sau khi bị nhồi máu cơ tim. Nhưng phải nguyên tắc là gì? Bắt đầu từ nhẹ, sau đó tăng dần. Thứ hai là nguyên tắc 3 chữ T. Từ từ, tăng dần và thường xuyên. Nhớ, từ từ, tăng dần và thường xuyên, đều đặn. Rồi, theo dõi nhịp tim và huyết áp. Tất cả những cái trường hợp này bao giờ sau khi bị nhồi máu cơ tim luyện tập phải có người theo dõi để tránh một tình trạng quá sức. Và tập có sự gì? Hướng dẫn.
chứ không tùy tiện được. Bởi vì khi trái tim của chúng ta đang tan vỡ thì hãy chữa lành một cách gì? Từ từ. Được không ạ? Đó, chúng ta có thể đi bộ là một trong những phương pháp vô cùng đơn giản mà ai cũng có thể làm được. Đó, đi xe đạp chậm, rồi chúng ta tập bài thở, thiền. Thở và thiền đó là chính gì? Khí lực và tâm lực. Đó, rồi chúng ta sẽ dùng các cái phương pháp yoga trị liệu. Đó, rồi chúng ta dùng khí công thái cực quyền, rất có lợi cho tim mạch. Chúng ta có thể, những cái này có đơn giản không ạ? Tập nhẹ với tạ, rồi hoạt động hỗ trợ từ tự nhiên, tắm nắng, đi bộ trong thiên nhiên và tiếp đất. Đó, và lưu ý này, ngừng tập ngay khi có các cái triệu chứng như đau ngực, khó thở, chóng mặt, hồi hộp. Thì khi mà chúng ta thấy đang tập mà có những biểu hiện bất thường thì ngay lập tức chúng ta gì? Ngừng lại. Tránh tập trong điều kiện không thuận lợi là phương pháp toàn diện và kiên trì và nhất quán. Đó là những cái lưu ý khi chúng ta tập. Kiên trì, nhất quán và gì? Toàn diện. Đó. Và cuối cùng đó là gì? Cần phải theo dõi y tế, cần phải dùng thuốc để duy trì theo chế độ, điều chỉnh chế độ ăn, chế độ luyện tập và tinh thần để chúng ta chăm sóc một cách gì? Toàn diện. Đó. Như vậy đối với một bệnh nhân tim mạch, chúng ta phải lưu ý này, cấp cứu nhanh, kịp thời, giúp cho họ qua khỏi gì? Cơn tử vong. Và nhớ cho bác Sâm, thời gian là vàng, thời gian là tính mạng, cho nên cần phải, nếu phát hiện ra thì chúng ta cần phải nhanh chóng gọi điện thoại cấp cứu để giúp cho họ. Sau đó rồi dùng thuốc, tuân thủ theo chế độ. Trong giai đoạn cấp tính tuyệt đối phải tuân thủ theo nguyên tắc của bác sĩ. Sau đó chúng ta dùng gì? Phục hồi thể chất, tinh thần, năng lượng theo y học sự sống. Như vậy chúng ta phát hiện sớm, dùng y học hiện đại để can thiệp qua khỏi cơn cấp tính, và về lâu dài thì chúng ta sử dụng y học sự sống, tích hợp tất cả các phương pháp để giúp cho chúng ta hoàn trị. Đó. Và cuối cùng có một câu nói, đó là gì? Không chỉ mở lòng mạnh mà hãy mở lòng mình. Được không ạ? Mà hãy mở rộng lòng mình ra. Thứ hai, không chỉ tái tưới máu cho cơ tim mà còn tưới lại sự sống cho từng tế bào, cả thân, cả tâm, cả trí. Được không ạ? Chúng ta có làm được không ạ? Không chỉ tái tưới máu cho cơ tim đâu, mà tái tưới máu cho từng tế bào cơ thể, cả thân, cả tâm, cả gì? Cả trí. Và nhồi máu cơ tim là nguy hiểm, nhưng chúng ta có thể kiểm soát và phòng ngừa nếu điều trị đúng cách, kết hợp chăm sóc toàn diện. Như vậy, nhồi máu cơ tim là một bệnh vô cùng nguy hiểm, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể gì? Kiểm soát được nó. Được không ạ? Vậy thì chúng ta có sợ không ạ? Không sợ. Nếu chúng ta có kiến thức và chúng ta có hiểu biết. Vâng, và như vậy thì trong vòng hơn 1 tiếng đồng hồ, bác sĩ Sâm đã chia sẻ cho chúng ta, thứ nhất là khái niệm thế nào là biết là nhồi máu cơ tim. Thứ hai, các nguyên nhân chính đó là do máu chúng ta bị bẩn bởi mỡ xấu. Triệu chứng chủ yếu là đau ngực cộng với gì? Choáng. Nhanh chóng gọi đưa vào cấp cứu để giúp cho qua khỏi cơn cấp cứu. Sau đó chúng ta dùng 7 bước để thay đổi lối sống, làm sạch mạch máu để chúng ta dự phòng được căn bệnh này. Được không ạ? Vâng, và một lần nữa thì xin chân thành cảm ơn và chúc cho tất cả quý vị hãy báo hiếu cho chính mình một cách đúng nghĩa, được không? Vâng, xin chân thành cảm ơn.